Đừng nổ súng. Không sao chứ? Tiến sĩ Tạ, ở đây nguy hiểm quá. Đi thôi, mau lên. Đi. Hôm nay mọi người vất vả rồi. Thật không may khi hai người bạn đã rời xa chúng ta. Và chúng ta cũng chỉ là may mắn thoát nạn trong gang tấc mà thôi. Ôi chao, tôi thấy chỗ này nguy hiểm quá. Chúng ta ở đây làm gì vậy? Hay là chúng ta thu xếp đồ đạc rồi về nhà đi. Đại Lôi, cậu đừng lo lắng. Hãy bình tĩnh lại. Nhiệm vụ của chuyến đi lần này của chúng ta vốn là có rất nhiều nguy hiểm. Chúng ta nhất định phải hiểu rõ được mục đích chúng ta đi đến đây là gì. Mỗi người trong chúng ta đều phải chuẩn bị cho bất cứ điều gì có thể xảy ra sắp tới. Hai anh em của chúng ta đã chết rồi đấy. Là hai mạng người đấy. Mọi người, tôi muốn nói lời xin lỗi với mọi người. Bởi vì chuyện của ông nội nên mọi người mới mạo hiểm đi đến đây. Là tôi đã hiểu biết quá ít về nơi này rồi. Tôi xin lỗi. Anna, đừng áy náy nữa. Cháu đã bỏ ra những gì, đã chuẩn bị bao lâu? Chú là người hiểu rõ nhất. Vậy nên cho dù có xảy ra bất cứ chuyện gì thì cháu cũng không được từ bỏ. Chú cũng sẽ đi cùng cháu đến cuối cùng. Này mọi người, đừng nói chuyện nữa được không? Nếu như không rời đi thì hãy nghĩ cách xem nên đối phó như thế nào tiếp đi. Đại Lôi. Phương pháp luôn nhiều hơn khó khăn. Nhiệm vụ hàng đầu của chúng ta là tìm hiểu rõ ràng tình hình đang xảy ra ở trong rừng. Sinh vật tấn công chúng ta ngày hôm nay tôi chưa từng nhìn thấy bao giờ. Với cả con đại cướp quái đó nữa, lực tấn công của nó rất mạnh. Tôi muốn tìm hiểu rõ tập tính sinh sống và tất cả các đặc điểm của nó. Đây cũng được coi là một trong những nhiệm vụ của chúng ta. Tiến sĩ Tạ, hai người anh em của tôi không thể hy sinh vô ích được. Vậy nên vấn đề giá cả, anh nói đi. Anh muốn bao nhiêu? Ấy chà, cái súng này nhìn xịn dữ ha. Súng của cô. Sao cô lại đánh người vậy? Đại Lôi, sao thế? Cô ấy đánh tôi. Tôi mới nhìn cái súng của cô ấy một chút thôi. Cậu nhìn cô ấy đánh tôi này. Rõ là người đàn bà. Đanh đá mà. Đại Lôi. Mời các người đến là để giúp đỡ, chứ không phải đến đi giở trò lưu manh. Mời chúng tôi. Có liên quan gì đến cô không? Để tôi. Nhìn không ra anh cũng nóng tính lắm nhỉ? Sao lại cắn người lung tung như chó điên thế hả? Dừng tay lại. Có vẻ đánh nhau giỏi đấy. Thế thì tại sao hôm qua khi bị quái vật truy đuổi lại chạy loạn hết lên thế? Lúc này gây sự với người mình thì có bản lĩnh gì chứ? Thu xếp hành lý rồi xuất phát luôn đi.
Rảnh rỗi thì để dành sức mà đánh nhau với quái vật ấy. Mọi người đi theo nhé. Mọi người bám theo, chú ý cảnh giác. Đi thôi. Tôi nói này, quái vật có xuất hiện nữa không đấy? Không sao, cứ đi theo là được. Đây có thể là nơi sâu nhất mà ông nội từng đến rồi. Chúng ta phải tìm cách để đi qua đó. Nhưng mà bản đồ mà ông nội để lại đến đây là không còn bất cứ thông tin gì nữa rồi. Lão Đàm, chắc anh đã chuẩn bị hết rồi chứ? Yên tâm đi tiến sĩ Tạ, tôi đã chuẩn bị từ trước rồi. Tôi đã đợi 10 năm rồi. Tôi cũng đã nhẫn nhịn 10 năm rồi. Nhiệm vụ hàng đầu bây giờ của anh là phải để khách hàng bình tĩnh. Nhất định phải để khách hàng bình tĩnh. Tôi đã phát hiện ra hành tung của con đại cướp quái rồi. Cho tôi thêm 2 ngày nữa là tôi có thể bắt được nó rồi. Tôi nhất định sẽ bắt được nó. Đến lúc đấy chúng ta muốn có bao nhiêu tiền thì sẽ kiếm được bấy nhiêu tiền thôi. Này, tiến sĩ Tạ ơi. Sao thế Đại Lôi? Sau này tiến sĩ dẫn tôi theo với ạ. Dẫn theo cậu sao? Là thế này ạ. Hôm qua tiến sĩ nói chuyện điện thoại, nói là có con đường kiếm tiền gì đó. Tôi cũng muốn kiếm tiền ạ. Cậu đã nghe thấy những gì rồi? Không ạ. Tối qua khi tôi đi vệ sinh, tôi vô tình nghe thấy tiến sĩ nói chuyện điện thoại ạ. Tôi không cố tình nghe lén đâu. À, thế cậu đã nói gì với Anna và mọi người chưa? Chưa ạ. Tôi muốn thương lượng với tiến sĩ trước ấy mà. Được rồi, không vấn đề gì. Sau này cứ đi theo tôi. Có rất nhiều cơ hội kiếm tiền đó. Thật à? Ôi, vậy thì cảm ơn anh. Ấy, cảm ơn tiến sĩ Tạ. Không cần khách sáo. Vậy thì đi thôi. Ôi, cẩn thận. Không sao chứ? Đại Lôi là do anh giết đúng không? Làm gì có chuyện đó. Đại Lôi là do anh giết đúng không? Anh nói cái gì vậy? Tôi nhìn thấy vết dao trên người Đại Lôi rồi. Là do anh giết. Sao anh lại giết cậu ta? Cậu ta tự lăn xuống đó, liên quan gì đến tôi? Tôi giết cậu ta làm gì? Đây là cái gì? Đây là cái gì? Sao anh lại giết cậu ta? Vũ Hàn, sao anh lại giết cậu ta? Tiến sĩ An, nói cho thầy biết một tin tốt. Mẫu sinh vật được nhóm nghiên cứu thu thập lần trước, sau khi nghiên cứu thì phát hiện ra có tác dụng mạnh mẽ trong việc chữa lành vết thương của con người. Thầy xem chút đi. Em đã liên hệ với một số người mua nước ngoài rồi. Họ sẵn sàng trả phí cao để mua lại dự án này. Ai bảo cậu làm như vậy? Em nghĩ nếu dự án này mà thành công thì nó sẽ có giá trị rất lớn đối với viện nghiên cứu chúng ta, thậm chí là với từng cá nhân. Chúng ta có thể mở rộng quy mô, mở rộng kết quả nghiên cứu. Tạ Phong, lý do tôi đồng ý dẫn dắt một nghiên cứu sinh như cậu là vì tôi nghĩ rằng
Cậu yêu mến cái nghề này, yêu chuyên ngành này. Nhưng tôi không ngờ những gì cậu làm lại là vì lợi ích của bản thân. Thật khiến tôi thất vọng. Không phải em không có ý đó. Đừng nói nữa. Cậu đi đi. Đừng làm ảnh hưởng tới công việc của tôi. Vũ Hàn, tôi nói cho cậu biết, người cản đường tôi sẽ đều phải chết. Chú Tạ, chú giết Đại Lôi thật à? Tôi đã giết một người rồi. Tôi không ngại giết thêm người nữa đâu. Mau đi thôi. Đuổi theo cho tôi. Đứng ngay đó làm gì? Lên đi. Anna. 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 Là chỗ này đó các anh em. Đặt bẫy đi. Bắn chết nó đi. Lại đây. Nhanh, rời khỏi nơi này. Để tôi. Đi.
Là chỗ này đó. Các anh em, đặt bẫy đi. Nhanh. Thay tất cả súng thành đạn gây mê. Chúng ta không thể giết chết nó được, nhất định phải bắt sống. Tiến sĩ Tạ, lần này chúng ta bị tổn thất nghiêm trọng. Nếu bắt được, đừng nói nhiều nữa. Bắt được đại cướp quái cho tôi sẽ cho các anh số tiền gấp 10 lần. Hiểu rồi. Các anh em, lên đạn gây mê. Đây, chuối ăn như thế này này. Cảm ơn mày đã cứu tao. Nhưng mà tao vẫn phải đi tìm bạn của tao. Đại cướp quái này rất có thể đang ở ngay gần đây.
Lý Vũ Hàn, Lý Vũ Hàn, Lý Vũ Hàn. Đi thôi. Ngày mùng 3 tháng 7 năm 2010, hôm nay tôi sẽ bước vào một hành trình mạo hiểm. Anna vẫn chưa ngủ dậy. Thứ Tư tuần sau là sinh nhật 10 tuổi của con bé. Sợ rằng tôi khó mà về kịp được. Cô cháu gái đáng yêu của tôi dường như đã quen với việc tôi thường xuyên đi công tác rồi. Nó có thể tự chăm sóc tốt cho bản thân. Ngày mùng 6 tháng 7 năm 2010, hôm nay là một ngày vô cùng bi thương. Nhóm nghiên cứu khoa học bị những sinh vật không xác định tấn công. Chỉ có tôi và tiến sĩ Lý sống sót. Vượn người chân to đã cứu sống chúng tôi. Ngày 7 tháng 7 năm 2010, trong cơ thể đại cước quái mà nhân viên nghiên cứu của chúng tôi phát hiện, có tách ra được một loại nhân tố ức chế máu có tên u thần kinh nội tiết, mà loại u thần kinh nội tiết này được cho là có khả năng giúp cơ thể ngăn chặn sự xâm nhập của vi khuẩn và bệnh tật, đồng thời cũng có tác dụng chữa trị nhanh chóng huyết quản và cơ quan bị tổn thương trong thời kỳ phát bệnh. Nhưng nguyên nhân cụ thể thì vẫn cần phải thí nghiệm và chứng minh thêm. Ông nội nói máu của mày có thể chữa lành vết thương. Tao không có ác ý gì cả, chỉ hy vọng mày có thể cho anh ấy một cơ hội. Mày... Hy vọng anh có thể tỉnh lại được. Cũng hy vọng luận chứng của ông nội là chính xác. Không ngờ trên đời này đã có chuyện thần kỳ như vậy. Anh tỉnh lại thật rồi. Đừng sợ. Là ông ấy của chúng ta đó. Chẳng trách ông nội lại mạo hiểm cả tính mạng để tới được đây. Cũng khó trách chú Tạ lại muốn làm như vậy. Tôi thà rằng người chết đó sẽ là tôi. Đừng đau khổ nữa. Đừng đổ lỗi cho mình về cái chết của Đại Lôi nữa. Cái chết của anh ta
cũng có một phần trách nhiệm của tôi. Từ ngày ông ấy rời khỏi tôi thì trong lòng tôi đã không còn người bố đó nữa rồi. Tôi hận ông ấy. Tôi hận ông ấy suốt 10 năm. Thật không ngờ lại gặp lại nhau theo cách này. Họ là người đã mở mang ranh giới tri thức cho loài người. Có một người bố như vậy, anh nên cảm thấy tự hào mới phải. Cuộc sống chính là như vậy đó. Sẽ luôn tạo ra những trò đùa như vậy cho cô. Có một vài sứ mệnh còn lớn lao hơn cả sinh mạng. Đừng vào đó. Tôi thành công rồi. Cuối cùng tôi cũng thành công rồi. Tôi thành công rồi. Tôi thực sự thành công rồi. Trói nó lại rồi chuyển ra ngoài. Chúng ta rời khỏi đây thôi. Tên này to lớn vậy, làm sao chuyển nó ra ngoài được đây? Chuyển ra như nào đó là vấn đề của mấy người. Tôi chỉ cần kết quả mà thôi. Vận chuyển nó ra bên ngoài thì nhiệm vụ của mấy người cũng coi như hoàn thành rồi. Được, làm việc thôi anh em. Vâng. Dừng ngay mấy hành động ngang tàn đó của mấy người lại. Hai người vẫn chưa chết sao? Người chưa chết là ông đó. Chú vẫn còn là người hay sao? Là một nhà nghiên cứu, chú nên làm điều gì đó tạo phúc cho nhân loại mới đúng. Nhưng chú thì sao? Chú lợi dụng cháu để tìm được đại cước quái, lại còn muốn mang nó về làm nghiên cứu. Điều này đang đi ngược lại với quy luật của tự nhiên đó. Đi ngược lại với quy luật của tự nhiên. Anna, cháu đang nói cái gì vậy? Tại sao cháu lại đặt chân đến cánh rừng này? Cháu quên rồi sao? Nhưng chú thì không quên đâu. Cháu có biết chú đã nhẫn nhịn bao lâu, đã bỏ ra bao nhiêu công sức vì cái dự án này không? 10 năm. Cháu có biết chú đã bỏ ra bao nhiêu công sức trong suốt 10 năm không? Cháu có biết 10 năm đó chú đã sống như nào không? Mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút, mỗi giây, lúc nào chú cũng nghĩ đến cái dự án này. Hiện tại dự án này đã thật sự thành công rồi. Chú làm những điều này không phải vì một mình chú. Tất cả những gì chú làm là vì sự tiến bộ và phát triển văn minh của loài người đó. Mấy người có biết không? Vậy mà đám người các người lại liều mạng ngăn cản tôi, phản bội tôi. Anna, ngay cả cháu cũng phản bội chú. Tại sao vậy chứ? Chú đừng u mê mãi không chịu tỉnh ngộ như vậy nữa.
Cháu và ông nội cháu cố chấp như nhau vậy. Cháu nhất định sẽ vạch trần tội ác của chú ở đây. Vậy để hai người họ mãi mãi ở lại trong khu rừng này đi. Thiết Ngưu! Anna, chú vẫn luôn coi cháu là người thân thiết nhất của mình, nhưng cháu lại phản bội lại chú. Cháu xuống đó mà làm bạn với ông nội mình đi.
Sao cô lại tới đây? Sao vậy? Không hoan nghênh sao? Hoan nghênh chứ. Lên đi, có chuyện tìm anh. Chuyện gì vậy? Có nhiệm vụ mới muốn tìm anh. Nhiệm vụ mới? Nhiệm vụ gì vậy? Lần này không có thương lượng gì hết. Có phải tất cả phụ nữ đều bá đạo như cô không? Hiểu biết rộng lắm sao? Cũng không phải. Được rồi, không đùa nữa. Thực sự là có nhiệm vụ đó. Chị gái à, tôi mới gia nhập với mấy người thôi mà. Không phải lại có thêm nhiệm vụ kích thích gì đó chứ. Đây là sứ mệnh của chúng ta. Rừng rậm nguyên thủy Xích Lạc Sơn. Đây là nơi mà ông nội cô, tiến sĩ An Quốc Hoa đã từng tới. Cũng là nơi mà mọi người sẽ xuất phát. Ở vùng này, chúng tôi đã có một phát hiện cực kỳ quan trọng. Đây chính là đại lục mới mà hai người phải chinh phục. Tiến sĩ An, ở đây có phát hiện mới. Chạy mau. Nhanh lên.
Nhanh lên, nhanh lên. Đại cước quái 2. Lần này mới mô phỏng 1/4 số liệu. Rất rõ ràng, dựa tình hình nghiên cứu hiện tại của chúng ta, vẫn không thể đến khu hoang vu đó. Nếu có thể nâng cấp trang bị, có lẽ có thể. Cần kiến thức nhưng cũng cần sức mạnh. Chú Tạ, chúng ta là làm nghiên cứu sinh vật. Mỗi lần dùng tư liệu có được ghi chép lại thí nghiệm, rồi lại ghi chép những thí nghiệm lặp lại, cho đến khi phá giải thành công. Sau mỗi một thành quả đều là biết bao mồ hôi nước mắt. Nhưng chúng ta không nhất thiết phải mạo hiểm tính mạng đi vào nơi nguy hiểm, cháu hiểu không? Nghiên cứu sinh vật, làm khảo sát trong tình hình cực đoan cũng rất cần thiết. Nhưng cháu quên rằng, trên thế giới này có rất nhiều thứ chúng ta không biết, và những lĩnh vực khoa học không thể nào giải thích. Ở đó tràn đầy nguy hiểm và tai họa, giống như ông nội cháu nhiều năm trước vậy. Tiến sĩ An Quốc Hoa dẫn theo đoàn khảo sát đi vào khu rừng nguyên thủy, đến giờ vẫn chưa quay về, sống chết không rõ. Chú nói những điều này đều là muốn tốt cho cháu. Cháu có hiểu không? Đây là người ủy thác để lại cho chúng tôi. Cần cô ký vào chỗ này, cô xem qua đi. Năm đó, chúng tôi nhận ủy thác của ông An Quốc Hoa. Nếu ông ấy không thể quay về, 10 năm sau sẽ giao lại căn nhà này cho cô. Ông hy vọng sau này con đi đến bất kỳ nơi nào trên thế giới cũng sẽ không lạc đường.
Chú Tạ, chú đang làm gì vậy? Đây là ảnh ông cháu trước khi lên đường, chụp cùng đoàn sinh vật của ông ấy. Còn đây là huy chương nhà nước tuyên dương phát hiện quan trọng của đoàn sinh vật. Nhưng còn chưa kịp tổ chức lễ trao huân chương, bọn họ đã nhận được nhiệm vụ nghiên cứu mới, lên đường rồi. À, xin lỗi, anh không sao chứ? Anh không sao chứ? Cô mù à? Tôi đã xin lỗi rồi, anh còn muốn thế nào nữa? Tôi đến tìm ông chủ của anh. Ấy chà, ấy chà, diễm phúc không tồi nha. Tìm ông chủ của tôi thì tự đi tìm đi. Này người đẹp, người kia chính là ông chủ của chúng tôi. Bức ảnh này được chụp ở đại lý xe này phải không? Có người anh quen không? Không quen. Chúng tôi đang làm việc. Đi đi. Tiến sĩ Lý là bố anh phải không? 10 năm trước, bọn họ đã trải qua những gì? Anh không muốn biết sao? Loại người này tôi không muốn nói chuyện. Đây là ảnh chụp ông nội tôi và đoàn nghiên cứu một ngày trước khi xuất phát. Chết hết rồi nhỉ? Hiện tại tôi tìm được một vài manh mối. Tôi tin rằng bọn họ vẫn còn sống. Có liên quan gì đến tôi? Lần này tôi đến là muốn hoàn thành nhiệm vụ mà ông tôi chưa hoàn thành. Oán hận của anh với bố mình. Tôi nghĩ anh nên nói chuyện trực tiếp với ông ấy. Nếu như anh còn là người đàn ông. Không được đi, phải ở nhà. Con trai, ngoan. Con xem con lớn từng này rồi, phải mạnh mẽ chứ. Chúng ta phải lên đường rồi. Con đợi bố ở nhà nhé. Ngoan. Sao lại là anh? Hey, chào người đẹp. Tôi tên là Đại Lôi. Hôm qua chúng ta gặp nhau rồi. Hân hạnh, hân hạnh. Chào. Hai anh đi cùng à? Không chào đón à? Hay là đi xe chúng tôi đi? Được, đi thôi. Lên xe đi. Không phải chỉ có 4 chúng ta chứ? Nghe nói nơi đó rất nguy hiểm. Đừng lo, chú Tạ đã tìm đội bảo vệ thám hiểm chuyên nghiệp. Bọn họ sẽ đi theo sau chúng ta.
Chúng ta nên đi lối đằng kia. Bên kia. Đi thôi. Này, này. Thành phần không khí ở đây khác lệch so với bên ngoài. Vậy thì làm sao? Nghe đây, khu rừng nguyên thủy này không phải chỗ chơi đùa. Vậy sao? Ừ. Vũ Hàn, chúng ta mang theo súng thì tốt rồi. Có súng rồi cậu biết dùng không? Sao tôi lại không biết? Chị nói linh tinh. Chúng ta giống như đến thế giới tiền sử nhỉ? Bớt hoang tưởng đi có được không? Này cậu đừng cứ dọa tôi thế. Này, sao không đi nữa vậy? Nhìn cái cây non ấy làm gì vậy? Đây không phải cây non bình thường đâu. Đó là cây Calamine. Calamine? Ừ. Măng tây lô hội ngải cứu tôi còn biết. Calamine là cái gì? Ăn được không? Calamine là loài thực vật sinh sống vào 2,99 tỷ năm trước. 2,99 tỷ năm trước. Chưa từng có ghi chép. Tôi cũng chưa từng nhìn thấy cây Calamine còn sống. Đúng là quá thần kỳ. Được rồi, chúng ta đi thôi. Đi thôi. Này tôi nói này Anna, cô có thể đừng lúc đi lúc dừng không? Cứ như đi chợ vậy. Ồ, đây lại là cái gì vậy? Đây là bọ ba chùy thời kỳ địa chất Kembra, thường sẽ cộng sinh với sinh vật dưới đáy biển. Thời kỳ địa chất Kembra là gì? Đã xem công viên kỷ Jura chưa? Đương nhiên là xem, khủng long lớn. Kỷ nguyên Jura là 2 tỷ năm trước. Còn thời kỳ Kembra là sớm hơn nữa, 5 tỷ năm trước. Cô nói thứ này là từ 5 tỷ năm trước. Ừ. Ôi cha, đáng sợ quá, đáng sợ quá. Tôi nói này, hay là chúng ta quay về đi. Cảm thấy nơi này hơi đáng sợ. Con người đã đứng đầu trong chuỗi thức ăn rồi, cậu còn sợ gì nữa? Nói thì nói như vậy. Tôi có cảm giác ông từng đến chỗ này. Còn anh? Cầm cự sống ở chỗ này cũng không nổi 1 năm đâu. Chứ đừng nói là 10 năm. Nếu đã đến rồi thì tôi nhất định sẽ tìm ra chân tướng. Mọi người cẩn thận chút nhé. Đại Lôi, nhanh chân lên. Lão Tôn đến đây. Vũ Hàn, Vũ Hàn, tôi bị mắc kẹt rồi. Lại gì nữa đây? Đại Lôi, cẩn thận. Ôi, đừng cử động, mau đưa tay cho tôi đi. Nhanh lên. Ôi trời đất ơi, sợ quá. Ôi, sợ chết khiếp luôn. Đây là nơi quỷ quái gì vậy hả?
Chẳng phải cậu là Tôn Ngộ Không sao? Đi nhanh lên. Đi đi. Đi đi. Mau lên. Dấu chân to thế này, không lẽ là King Kong sao? Mặc dù dấu chân rất to, nhưng khoảng cách giữa các dấu chân lại không lớn lắm. Khả năng sinh vật này chỉ đơn giản là chân to mà thôi. To vậy sao? Trời ạ, đây là gì vậy? Tôi cũng không biết đây là cái gì nữa. Giống hệt như trong tài liệu vậy. Ở đây với bên ngoài đúng là hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Thần kỳ quá. Nếu như không phải tận mắt nhìn thấy thì không dám tin điều này là thật đâu. Ông nội tôi luôn muốn chứng minh sự tồn tại của nền văn minh siêu cổ đại. Ông ấy tin rằng sẽ không có thời đại nào bị hủy diệt hoàn toàn cả. Có khi ông ấy đã nói đúng đấy. Ý cô là họ cũng từng đến đây rồi sao? Tôi có thể cảm nhận được điều này. Đi tiếp thôi, hy vọng sẽ có nhiều phát hiện mới hơn. Đi thôi. Đừng cử động, cẩn thận đấy. Đừng cử động. Đi mau. Đi đi. Đi, mau lên. Vũ Hàn. Đi, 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 đi. Nhanh lên, mau lên, mau lên, mau lên. Hả? Không sao chứ? Không sao. Xử nó đi. Đi bên kia. Cẩn thận. Ra ngoài đi. Mọi người cẩn thận. Tiến sĩ Tạ, nó là cái gì vậy? Tôi cũng không rõ nữa. Nó hẳn là một sinh vật chưa được biết đến. Nhìn bề ngoài có điểm giống cá sấu lợn lòi. Nào, để tôi giới thiệu một chút. Đây là đội bảo vệ mà chúng ta mời đến cho chuyến thám hiểm lần này. Bảo sao lại giỏi thế. Cảm ơn người anh em nhé. Cơ bắp này săn chắc quá. Sao cho xin số điện thoại nhé. Sao thế? Không sao. Nào nào nào. Ở đây rất nguy hiểm. Tiến sĩ Tạ, chúng ta phải thương lượng lại giá cả. Không sao. Yên tâm đi. Chúng ta tìm chỗ nào dừng chân đi. Được, đi thôi.
Đại Lôi, leo lên đi. Cậu sao rồi? Không sao chứ? Không sao.